Apply e-visa có ngay trong clip này. Sau đây Tuấn sẽ hướng dẫn các bạn chi tiết các bước xin thị thực điện tử Việt Nam. Các bạn hãy theo dõi nhé. Việt Nam Travel Network. Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn apply e-visa cho người nước ngoài. Đầu tiên thì các bạn vào đường link evisa.xuất-nhập-cảnh.gov.vn. Đây là trang web duy nhất của Cục Xuất nhập cảnh, không có trang web nào khác ngoài trang web này. Thì ở đây có rất là nhiều mục như là e-visa, sponsor inviting, temporary, AB, TC và passport. Thì các bạn chọn vào cái mục e-visa là electronic visa, visa điện tử. Rồi tiếp đến các bạn sẽ chọn vào mục for foreigners là mục dành cho người nước ngoài. Các bạn click vào. Sau khi các bạn bấm vào phần dành cho người nước ngoài thì đây là mục để các bạn khai thông tin để xin e-visa là visa điện tử dành cho người nước ngoài đang sống ở ngoài lãnh thổ Việt Nam. Ở đây là tất cả các bước mà người ta sẽ hướng dẫn các bạn. Bước thứ nhất là điền tất cả các thông tin như là hình ảnh và tên, giới tính. Sau khi các bạn điền đầy đủ thông tin thì đến bước tiếp theo là bước thứ hai là phần trả phí. Phí 25 đô này là dành cho Cục Xuất nhập cảnh để duyệt hồ sơ của các bạn. Thì hồ sơ sẽ có trong vòng 3 ngày làm việc hoặc có thể 7 ngày. Bước thứ ba là nhập mã code. Mã code sẽ được gửi vào email của các bạn sau khi các bạn đã trả phí 25 đô. Thì sau 3 ngày các bạn có thể tra cứu cái mã code này để lấy kết quả ở trên trang web của Cục Xuất nhập cảnh là evisa.xuất-nhập-cảnh.gov.vn. Sau khi các bạn đã đọc và hiểu hết tất cả các nội dung thì các bạn xác nhận một lần nữa cẩn thận về các bước để apply e-visa. Các bạn bấm bước tiếp theo. Tiếp đến thì chuyển qua trang này. Thì ở trang này thì các bạn sẽ khai đầy đủ thông tin của người nước ngoài dự kiến nhập cảnh vào Việt Nam. Thì ở đây các bạn sẽ apply vào hình chân dung của người nước ngoài, hình rõ mặt, nền trắng. Mình sẽ ví dụ cho các bạn một tấm. Đây hình chân dung. Tiếp theo là ở phần một passport data page image thì các bạn apply hình passport của cái người nước ngoài dự kiến xin e-visa vào Việt Nam. Sau khi các bạn apply hình xong thì ở phần personal information, đây là phần thông tin cá nhân. Ở phần full name thì các bạn điền đầy đủ thông tin của người nước ngoài muốn nhập cảnh vào Việt Nam. Ví dụ ở đây là tên của vị khách muốn xin e-visa vào Việt Nam, mình sẽ nhập. Lưu ý phần này các bạn nhớ khai đúng thông tin, vì nếu khai sai thì sẽ mất phí và không thể chỉnh sửa lại thông tin. Sau khi điền đầy đủ thông tin của khách quốc tế thì các bạn chọn giới tính. Đây là nữ thì nam thì mình chọn male, còn nữ thì mình sẽ chọn female. Tiếp đến là day of birth là ngày sinh trên hộ chiếu, ngày 1 tháng 5 năm 1995. Các bạn cũng lưu ý ngày sinh cũng phải nhập chính xác. Tiếp đến là quốc tịch, thì đây là quốc tịch New Zealand. Các bạn lưu ý ở mục current nationality là quốc tịch hiện tại của vị khách này là New Zealand. Thì mình sẽ nhập New Zealand, nhưng mà các bạn cũng để ý là những nước nằm trong 80 nước có thể xin e-visa thì mới nằm trong danh sách ở đây. Còn nếu không thì mình không thể xin e-visa. Đây, rồi. Tiếp theo thì cái phần tôn giáo, các bạn có thể nhập tôn giáo cũng được, hoặc nếu không thì các bạn nhập chữ no. Tiếp đến là phone number.
Phần này, những phần mà đánh dấu màu đỏ là những phần bắt buộc, còn những phần không có màu đỏ thì các bạn có thể để trống hoặc không điền thông tin cũng được. Tiếp đến thì mình sẽ điền passport number là mã số của passport. Thì đây là mã số của passport quốc tịch New Zealand. Mình sẽ điền vào. Rồi, tiếp theo các bạn sẽ nhập email. Lưu ý đây là email mà các bạn sẽ được nhận thông tin từ Cục xuất nhập cảnh. Khi các bạn đã điền đầy đủ thông tin thì Cục xuất nhập cảnh sẽ gửi thông tin về chính cái email này của các bạn. Mình sẽ nhập ví dụ email của mình. Rồi các bạn nhập lại email một lần nữa. Ở phần hộ chiếu thì các bạn chọn Ordinary Passport là hộ chiếu phổ thông. Rồi đây là cái ngày các bạn dự kiến vào Việt Nam. Intended date of entry. Ví dụ các bạn dự kiến vào Việt Nam ngày 10 tháng 4 thì các bạn khai báo ngày 10 tháng 4 là các bạn sẽ bay vào Việt Nam. Rồi đây là mục đích nhập cảnh, thì đây là người ta sẽ để cho các bạn sẵn là mục đích nhập cảnh là lý do là du lịch. Rồi tiếp theo ở cái expire date là cái ngày hết hạn của passport. Thì các bạn nhìn lên đây, đây là ngày hết hạn của passport. 16 tháng 12 năm 2030. Các bạn nhập vào đây. Ở mục Intended Temporary Residential Address in Vietnam là phần mà các bạn sẽ nhập địa chỉ khi mà người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam sẽ lưu trú. Mình sẽ ví dụ. Các bạn sẽ nhập địa chỉ ra. Rồi tiếp đến City and Province thì ở đây là quận Tân Bình thuộc thành phố Hồ Chí Minh. Còn nếu như mà các bạn ở những tỉnh khác, thành phố khác thì các bạn lựa chọn ở bên đây. Ở cái phần mục Grant Visa Valid Form, có nghĩa là ngày dự kiến các bạn vào Việt Nam là ngày 10 tháng 4 2022, thì thời hạn dành cho e-visa là 1 tháng, sẽ có hiệu lực đến ngày 10 tháng 5 năm 2022. Các bạn lưu ý khi mà các bạn khai cái e-visa là cái Grant e-visa Valid Form phải trùng khớp với cái ngày Intended Date of Entry. Thì hai cái ngày này sẽ là cái ngày dự kiến các bạn được nhập cảnh vào Việt Nam. Rồi người ta set up sẵn cho các bạn 10 tháng 4 nhập cảnh thì 10 tháng 5 là hết hạn. Ở cái phần chọn cửa khẩu mà các bạn sẽ nhập cảnh vào Việt Nam thì ở đây nó có rất là nhiều cửa khẩu. Phú Quốc, Phú Bài, Tịnh Biên, Mộc Bài, Móng Cái. Thì ở thành phố Hồ Chí Minh mình sẽ nhập cảnh vào cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất và check out tại cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất. Đây là cửa khẩu nhập cảnh và cửa khẩu xuất cảnh, thì mình đều chọn là sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất. Nếu như mà các bạn muốn xuất cảnh ở cửa khẩu khác thì các bạn lựa chọn cái cửa khẩu xuất cảnh ở đây. Rồi tiếp đến mình sẽ đồng ý hết tất cả những thông tin mà các bạn đã khai trên đây một lần nữa. Rồi các bạn sẽ nhập mã. Sau khi các bạn nhập đầy đủ thông tin và bấm Review Application Form là sẽ được xem lại một lần nữa tất cả các thông tin các bạn khai. Các bạn check lại một lần nữa hình ảnh, tên, đầy đủ họ tên, ngày tháng năm sinh, quốc gia, tôn giáo, quốc tịch,
số điện thoại, số hiệu passport, ngày hết hạn của passport, địa chỉ sẽ lưu trú tại Việt Nam. Email các bạn sẽ nhận thông tin từ Cục xuất nhập cảnh, ngày dự kiến vào Việt Nam, mục đích vào Việt Nam và thành phố mà các bạn sẽ lưu trú. Ở dưới đây người ta sẽ cho các bạn một cái registration code, có nghĩa là cái mã mà các bạn đã đăng ký nè, và cái ngày dự kiến vào Việt Nam, ngày xuất cảnh khỏi Việt Nam, cửa khẩu nhập cảnh, cửa khẩu xuất cảnh. Rồi các bạn bấm payment, có nghĩa là sẽ thanh toán cái phí e-visa này. Ở đây một lần nữa người ta sẽ cho các bạn đầy đủ chi tiết mà cái phí các bạn sẽ trả: tên khách hàng, xin e-visa, mã số passport, mã code để các bạn tra cứu thông tin, ngày dự kiến nhập cảnh, mục đích xin là xin e-visa, phí là 25 đô, đây là phí chuyển đổi của Cục xuất nhập cảnh. Sau đó các bạn bấm đồng ý hết tất cả những thông tin trên là chính xác, bấm Pay e-visa fee. Rồi ở bước này các bạn sẽ dùng thẻ nội địa tại Việt Nam nếu như các bạn có. Còn nếu các bạn muốn xài thẻ quốc tế như là Visa, Master hoặc là GCP thì các bạn bấm bên đây. Thì các bạn sẽ nhập thông tin về thẻ quốc tế, còn thẻ nội địa thì bên đây. Mình sẽ ví dụ một thẻ ACB. Các bạn sẽ nhập số điện thoại mà mình sử dụng vào. Ở phần này thì các bạn nhập số điện thoại hiện tại mình đang sử dụng vào. Mình ví dụ. Và email mà ban nãy các bạn đã nhập để Cục xuất nhập cảnh gửi thông tin về cho các bạn. Rồi, sau đó các bạn bấm tiếp theo, Next. Xác nhận một lần nữa tất cả các thông tin và phí đô la và phí đã chuyển đổi. Các bạn bấm chi trả khoản mà các bạn sử dụng để thanh toán. Thì các bạn nhập vào và thanh toán. Sau khi thanh toán thì Cục xuất nhập cảnh sẽ gửi tiếp cho bạn một mail là đã thanh toán tiền, và kèm theo cái mã registration code là cái mã để các bạn tra cứu thông tin khi có kết quả e-visa. Và đó là tất cả các bước để các bạn apply e-visa, chi trả phí e-visa và nhận kết quả từ Cục xuất nhập cảnh.